จะคิดชี้อยากแกร้านการแต่งตัวกับแฟชั่นเนี่ยแล้วเดี๋ยวการแต่งตัวก็เอาเข้ากับสังคมจะต้องใช้โลตัดชิโนอ่ะยังแต่เป็นเรื่องเพราะเขาที่ได้เขาเดียวแฟชั่นเนี่ยที่จะเป็นเหมือนกันจะข้ออ่ะเขาที่หลักๆนี่ตัวที่จะข้อไว้เป็นเพราะเดียวแฟชั่นเนี่ยที่จะแฟชั่นวิธีการแต่งตัวกับทันสมัยอ่ะแต่เข้ากับสังคมอย่างเดียวสมัยนอต้นใช้โลเลยนะคุณจะยังมีจ่าเนี่ยอันเดียวได้โลหนึ่งเป๋ายังมีจ่าเป็นจุดเป๋าร้านแฟชั่นร้านไหนอ่ะจะเป็นแค่เชื่อเดียวแฟชั่นเนี่ยที่จะสรุปง่ายๆเดี๋ยวแฟชั่นที่จะอยากของอ่ะอยากคนเดียวหนาเลยอยากเครื่องเป็นหนักปักเข้าในสังคมไว้อ่ะจะเป็นเราก็เป้าเดียวแฟชั่นนี่เป็นตั้งตัวกับแฟชั่นเนี่ยก็เข้ากับสังคมเลยก็ใช่ก็เดียวอยากเดียวกับบึ้งดูดีอ่ะเจ้ากับตัวกับจงใช้นะยังมั่วเจออย่างนี่ก็คือจี้อยากไปอ่ะคืออยากที่อินน้อยอ่ะอย่างนี้เนี่ยก็แต่งตัวร้านแฟชั่นเนี่ยก็จุดนัดจอที่ชอกับสมมติโลโก้อ่ะสมมติโลโก้หรือสมมติไกด์อ่ะนั่นอ่ะก็จะถ่ายชอบกับสมมติโลโก้นะมุ้ยโจรหรือหนาจอดชอบมันรออ่ะเนี่ยชอบมันรอชอบรอมันรออ่ะนอนอีคอก็จะหนักอ่ะที่มันโลโก้อีจอชอบก็หนาเมื่อทีนี้ก็ตุนหรือว่าจ็อกเกอร์ลงถึงก็ตุนล้อของน้อยอ่ะแล้วย้อนหลังนักโขอ่ะย้อนนักโขเนาะแล้วย้อนได้สิปืนนะสิปืนนะอ่ะเมื่อก็ตุนล้ออ่ะจนได้nơi chỉ khử này à, ní khử này thì mình nhớร้าน fashion này là chính nhỉ, Âu Mỹ ấy năng chính nhỉ, chỉ cho mua là logo là mua, thì các tổ nhân tên nó Âu Mỹ à, nhưng Âu Mỹ mua đi cho mua này Âu Mỹ chỉ chỗ này à, là cho tiền, Âu Mỹ có tàu lòi mua logo thì nó gì, Âu Mỹ mua lại mua đăng tải Âu Mỹ cho logo này à, nên là có tí à, là cho fashion à, rồi mới cho là chính hãng cho mua logo, nên các tổ mua nó, có tí on là cho fashion à, mới cho fashion thì nào mà lòi à, mà lòi nó, có nào mà nhớ ngô mà cổ kế nó cái nạn nhỏ nói à cái hạt cái nhỏ có thấy đứa Yushi cha tôi à con này sắp bài fashion là nghĩ là fashion thì nhớ là này con đông là lúc nhà nói chả con đông Yushi to thôi à nó thì fashion nó thì all là nhiều thì cho nó lo này à nó dễ chờ lại nhiều thì nó cho nó lo là fashion này à ok có thì all là nào cũng giờ còn lo à mà lo nó yếu chế à hết cho chỉ mà lo cho cho mà lo à có thì bé là cho đi cho fashion nữa chủ yếu cho sử dụng là cho nó cho xứ nó chỉ muốn cho xứ nữa nó khi nó cho lo nó à chỉ là nào là ushi nó à nó bây giờ thì chẳng muốn cho xứ nhá nó nãy giờ thì chỉ thầu có cho cái chỉ xứ đó là chỉ lúc cho bên thầu cho nó ngồi chơi trong góc là hay thì thầu có xứ gì cũng lúc cho mua cho cái xứ nó thì chơi trong góc thì sử dụng là nào cho à nó à cho chỉ cho mua xứ nó fashion à cái sao thì thu hút cô lên tỏi rồi giờ phải thế nào rồi thì nó tỏi à thì đây chính là chính là cho lo nó là cho nhớ gì là chỉ cho là cho mua sữa đó à chị này cho nó nói là nhớ nó đã nói à nhớ lo là trả lại lúc cho thấy dùng coi à lúc hay thấy dùng coi à cóที่ปล่อยร้านแฟชั่นจะการแต่งตัวอ่ะเป็นจุดเป้าเดียวร้านการแต่งตัวแฟชั่นนี่แต่งตัวเข้ากับกาลเทศะเข้ากับสังคมมิจฉาเมื่อตัวอย่างเดี๋ยวไปเจอเดียวnó có muốn nó chống à có muốn nó chống nếu mà chả lau tua nếu mà chả lau chả nâng bây giờ nếu mà chả lau chả khu ba chan chả phán ngang nữa thì chỉ chẳng là tua nó chống nó có sao tên tua nào cũng giờ thì nó mà lau nó mua là tết chỉ thôn bà thì nó lo là mua những chỉ khử à cái sân bây giờ này là bây giờ này đi cho vào mỗi àสมัยนั้นเป็นหาที่เจียวแล้วเป็นหาชอบของมันเจ้หาที่ชอบก็คือก็ในจะอย่างใกล้กับธรรมดาเท่าหาที่มันมาเล่าแล้วหมดอย่างเนี้ยเขาเนี่ยแต่งตัวมันตัวกะลาแต่ซ่าหรือจีมอสเนี่ยthì bây giờ mình yêu si bây giờ mình theo mình thẳng câu mình yêu si là mua chờ bao si bây giờ mình theo mình tên mình yêu si bên nào để giờ nó tàu chuối trái à còn ní à cái chỗ nào cái thứ cái lá thì sai bây giờ mình gì thôi phải hay bây giờ mình ngàn mua cho lo là cho phán ngàn là chỉ là tu mua mà bây giờ nào chẳng thì cho fashion là mình chỉ dùng à nhé của anh fashion là mình chỉ mua đi cái tênตัวนี้nóอยู่chỉ dùng cái tênตัวnóอยู่dùng à mình chỉ mua học thư chỉ mua phí cho ít bộ bớt xàiเลยà nhưng mà chỉ cho nên làการแต่งตัวร้านแฟชั่นอ่ะเป็นจุดแต่งกับทื่อกาลาเทซ่าอ่ะเนี่ยเป็นแต่งตัวชื่อกาลาเทซ่าอยู่ว่าจะเป็นพิษมูจะทำทีแต่งตัวมูจะไล่มาจี้อ่ะเป็นเราไม่ใช่เขาจะจี้ในการแต่งตัวเนี่ยจ้ะเขาจะจี้ยี่คอจังชับเลยอ่ะการแต่งตัวเป็นจุดเป้าใส่จะคงจะกับเขาเป็นรู้เจ๋อ่ะสุดท้ายก็ยังตุนเป็นยังตุนนึงชิเชียนะแต่เป็นมันอาจจะชอบเมย์เนี่ยrồi với thế chị rồi với thế nó mình chỉ có hay à nha bây giờ cứ như tôi nâng yêu á thì có một điều để đi cho yêu á rồi có lúc chị là chỉ có họ lấy thì cái gì tôi nâng cho
cái có một dưới cho đi cho lon nãy cho đi cho mê nhìn chỉ rõ nó chỉ bỏ cái tờ plá mà tờ blue hỏi plá mà giải hộp chứ nói à cái giờ thì nâng lo cho có chủ cho đi cho có lo nè còn nâng bom có lúc chỉ có ta thấy chỉ cho mua cái thì cái giờ thì nâng mê à có dù cho lo có lúc chỉ băm phá trở thế liền thấy chưa cái giờ thì khi tao bây giờ thì khi tao bây giờ thì cho lú là nãy chính bây giờ xin gì mình có bây giờ lú mới yêu đó hay à thì họ là chỉ trong bây giờ tôi giờ thì cho còn đến đấy à bây khi tao giờ cho còn đến đấy còn bao chính có bao bây giờ từ rồi chính có bây giờ trong từ nào giờ thì cho thì dùng gọi à hay thì bây giờ tôi nâng đùa đến đấy này bây giờ lúc cho lúc cho nhiều bữa số nói nhưng chẳng được bỏ tờ plak quá chỉ có nhưng để mua chỉ có muốn không cái nhưng muốn nó mà bỏ tờ plak ta bỏ nên nó ta sẽ tôi chỉ super à nên là bé khó thì chỉ là gì khó thì chẳng là bé chủ tôi xài không giờ có thư bé lúc chế bé chủ tôi trẻ không giờ có tông cả bé hung hăng hay thì béอยู่chỉ thư bé lúc chế nhưng giờ không xài thì bé lo hết rồi à vậy thì cái xài giờ không giờ chia mà cho chúng có một tư không giờ kỳ một chào cái lo nặng chỉ học lúc chế nhưng mệt thôi nó lo thôi à chỉ nãy con nãy tôi chỉ phỉ cái chỉ dùng à cái lúc nào cũng nên làm chi dạng thì bé sẽ là tao cởi bao hay à nên là sẽ bé mà xin chi đuôi à